Chào mừng các bạn nhỏ thân mến đã đến với buổi khám phá câu chuyện ngày hôm nay. Chúng mình sẽ cùng nhau lắng nghe một câu chuyện cổ tích rất nổi tiếng đấy. À, vâng, đây là một câu chuyện của nhà văn Hans Christian Andersen mà chắc hẳn nhiều bạn cũng từng nghe qua. Vậy à? Tên chuyện là gì đấy? Đó chính là chuyện Nữ Hoàng Tuyết. Câu chuyện này được trích từ tuyển tập Chuyện cổ tích Hans Andersen cho thiếu nhi trên trang kho sách Vietcom đó. Nữ Hoàng Tuyết. Nghe tên vừa đẹp mà cũng vừa lạnh lạnh nhỉ? Thế câu chuyện này kể về điều gì vậy? Đây là một chuyến phiêu lưu rất là kỳ diệu. Nó kể về tình bạn này, rồi lòng dũng cảm của một cô bé tên là Gerda. Gerda à? Cô bé ấy đi đâu thế? Cô bé đi tìm cậu bạn thân của mình, tên là Kay. Cậu bạn Kay này bị một người bí ẩn bắt đi mất. Bí ẩn nữ? Ai vậy? Chính là Nữ Hoàng Tuyết đó. À, Nữ Hoàng Tuyết bắt cậu bé Kay đi. Nghe hấp dẫn quá. Vậy chúng ta bắt đầu nhé. Bắt đầu thôi. Câu chuyện mở đầu khá là lạ lùng đấy, với một chiếc gương phép thuật. Gương phép thuật? Của ai vậy? Của một tên yêu tinh rất là độc ác. Yêu tinh độc ác à? Vậy chắc chiếc gương này không tốt lành gì rồi. Đúng thế. Tên yêu tinh này, hắn ta xấu xa lắm. Hắn làm ra một chiếc gương rất là quỷ quái. Quỷ quái như thế nào? Nó có phép thuật gì đặc biệt? Cái gương này nó kỳ lạ lắm. Bất cứ thứ gì tốt đẹp, đáng yêu mà soi vào gương ấy Thì sao? thì nó sẽ bị biến thành xấu xí, nhỏ bé lại, trông rất là tệ. Ôi, thế còn những thứ vốn đã xấu xa rồi thì sao? Những thứ xấu xa, độc ác mà soi vào gương ấy, thì nó lại càng trở nên to lớn hơn, ghê tởm hơn gấp bội phần. Trời ơi, một chiếc gương đáng sợ thật đấy. Thế rồi chuyện gì xảy ra với nó? Tên yêu tinh và đám học trò của hắn khoái chí lắm. Chúng mang gương đi khắp thế gian để trêu chọc mọi người. Chúng còn định làm gì nữa? Chúng còn ngông cuồng đến mức định mang cả chiếc gương lên tận trời để trêu các thiên thần nữa cơ. Thật là quá đáng. Liệu chúng có làm được không? May quá là không. Khi chúng đang bay lên cao, chiếc gương tuột khỏi tay, rơi thẳng xuống mặt đất và vỡ tan. Vỡ tan luôn à? Vỡ thành hàng triệu, hàng tỷ mảnh nhỏ li ti, nhỏ như là hạt cát vậy đó, bay đi khắp nơi. Ôi không, thế thì những mảnh vỡ đó có còn nguy hiểm không? Rất nguy hiểm là đằng khác. Nếu như không may, một mảnh vỡ nhỏ xíu bay vào mắt ai đó, Thì người đó sẽ bị sao? thì người đó sẽ chỉ nhìn thấy mọi thứ lệch lạc đi, chỉ thấy toàn điều xấu xa, khó chịu thôi. Thế còn nếu nó lọt vào tim thì sao? Nếu mảnh vỡ nhỏ ấy mà lọt vào tim thì còn tệ hơn nữa. Trái tim người đó sẽ dần dần đóng băng lại, trở nên lạnh lẽo, không còn biết yêu thương nữa. Nghe thật là đáng sợ quá. Vậy những mảnh vỡ này có liên quan gì đến Kay và Gerda không? Có chứ, rất liên quan là đằng khác. Bây giờ, chúng ta sẽ đến với câu chuyện thứ hai, về hai bạn nhỏ Kay và Gerda nhé. Được thôi, kể cho chúng mình nghe về hai bạn ý đi. Trong một thành phố lớn, có hai bạn nhỏ tên là Kay và Gerda. Nhà của hai bạn ở trên hai căn gác mái, đối diện nhau. Ồ, hàng xóm của nhau à? Chắc là thân nhau lắm nhỉ? Thân cực kỳ luôn, họ coi nhau như anh em ruột vậy đó. Giữa hai mái nhà có một cái máng xối, và bố mẹ hai bên đã đặt những cái hộp gỗ ở đó. Để làm gì vậy? Để trồng rau và hoa hồng. Thế là hai bạn có một khu vườn nhỏ xinh chung nối liền hai nhà. Mùa hè thì hoa hồng nở rộ, đẹp lắm. Thích thật. Thế còn mùa đông thì sao? Chắc lạnh lắm nhỉ? Mùa đông thì cửa sổ đóng băng hết. Nhưng mà hai bạn có cách này hay lắm. Họ thường hơ nóng đồng xu rồi áp lên ô cửa kính. Để làm gì cơ? Hơi nóng làm tan một lỗ nhỏ trên lớp băng. Thế là hai bạn có thể nhìn thấy nhau qua cái lỗ tròn đó. Dễ thương lắm. Ong trắng vậy. Và bà chủ của đàn ong đó chính là Nữ Hoàng Tuyết. Bà ngoại có tả Nữ Hoàng Tuyết trông như thế nào không? Có chứ. Bà bảo thỉnh thoảng vào nửa đêm, Nữ Hoàng Tuyết lại bay qua các phố phường, nhìn vào cửa sổ các nhà. Khi đó, cửa sổ sẽ bị phủ một lớp băng giống như hình bông hoa vậy. Kay và Gerda có tin không? Kay còn hỏi liệu Nữ Hoàng Tuyết có vào nhà được không? Bà bảo là không, nhưng bà ấy có thể bay lượn ngoài kia. Thế rồi một đêm nọ, khi Kay nhìn qua cái lỗ nhỏ trên cửa sổ đóng băng ấy, Cậu bé thấy gì? cậu bé thấy một bông tuyết lớn ơi là lớn, nó từ từ hóa thành hình một người phụ nữ. Bà ấy mặc áo choàng trắng làm từ hàng triệu bông tuyết nhỏ, mắt sáng lấp lánh như sao, nhưng không hề ấm áp. Đó là... Chính là Nữ Hoàng Tuyết. Bà ấy còn vẫy tay chào Kay nữa. Chắc Kay sợ lắm. Cậu bé giật mình sợ hãi và quay đi ngay. Nhưng mà hình ảnh đó cứ ám ảnh cậu bé. Rồi chuyện không may đã xảy ra với Kay, phải không? Đúng vậy đó. Vào một ngày hè đẹp trời, khi hai bạn đang ngồi xem sách tranh trong khu vườn nhỏ, Chuyện gì thế? bỗng nhiên Kay kêu lên: có cái gì đâm vào tim tớ. Rồi lại kêu tiếp: ôi, có cái gì bay vào mắt tớ rồi. Trời ơi!
Đó là gì vậy? Chính là hai mảnh gương vỡ độc ác của tên yêu tinh đã bay vào người cậu bé. Một mảnh vào tim, một mảnh vào mắt. Ôi không, thế là cây bị ảnh hưởng bởi mảnh gương rồi sao? Đúng thế, ngay lập tức cậu bé thay đổi hẳn. Thay đổi như thế nào? Trái tim cây bắt đầu hóa băng. Cậu bé trở nên cộc cằn, xấu tính. Cậu chế giễu Gerda, chê bai cả bà ngoại. Thật tội nghiệp Gerda. Cậu còn giật những bông hồng xinh đẹp mà hai đứa cùng vun trồng, rồi phá hỏng chúng nữa. Cậu còn bắt chước giọng nói, dáng đi của mọi người để nhạo báng họ. Cây trước đây đâu có như vậy. Không hề. Giờ đây, cậu bé chỉ còn thấy thích thú với những thứ lạnh lẽo, hoàn hảo một cách máy móc. Cậu lấy kính lúp ra soi những bông tuyết. Soi bông tuyết ống? Cậu bảo chúng đẹp hơn hoa hồng nhiều, vì chúng hoàn hảo, không có một tì vết nào. Lý trí của cậu trở nên sắc bén, nhưng trái tim thì lạnh giá. Thật buồn cho tình bạn của hai người. Gerda buồn lắm. Cô bé không hiểu tại sao cây lại thay đổi như vậy. Và rồi, nữ hoàng tuyết có quay lại không? Có chứ. Một ngày mùa đông, cây mang chiếc xe trượt tuyết nhỏ của mình ra quảng trường chơi cùng các bạn. Chuyện gì xảy ra ở đó? Đang chơi thì có một chiếc xe trượt rất lớn, sơn màu trắng toát, đi vào quảng trường. Người ngồi trên xe cũng mặc đồ trắng muốt. Có phải nữ hoàng tuyết không? Chính là bà ấy, nhưng cây không nhận ra. Cậu bé thấy chiếc xe to đẹp quá, liền lấy dây buộc xe trượt nhỏ của mình vào sau xe lớn đó để được kéo đi cho nhanh. Ồ, một ý tưởng có vẻ không hay lắm. Chiếc xe lớn bắt đầu chạy, lúc đầu chậm, rồi nhanh dần, kéo cây đi vun vút. Cậu bé muốn gỡ dây ra nhưng không kịp nữa. Xe chạy đi đâu vậy? Xe chạy ra khỏi cổng thành, đi mãi vào vùng tuyết trắng mênh mông. Tuyết rơi ngày càng dày. Cây có sợ không? Cậu bé sợ lắm, muốn đọc kinh cầu nguyện nhưng chỉ nhớ được mỗi bảng cửu chương thôi. Bông tuyết thì ngày càng to như những con gà trắng. Bỗng nhiên chiếc xe lớn dừng lại. Người lái xe đứng dậy. Lúc này cây mới nhận ra đó chính là nữ hoàng tuyết. Bà ấy làm gì cây? Bà ấy ôm lấy cây, quấn cậu vào tấm áo lông thú ấm áp của mình. Rồi bà hôn lên trán cậu bé. Một nụ hôn nữ? Đúng vậy, nhưng đó là một nụ hôn lạnh hơn băng. Nó làm cho trái tim cây vốn đã gần như đóng băng lại càng lạnh thêm. Và nó khiến cậu quên hết mọi người. Quên cả Gerda và bà ngoại sao? Đúng thế, cậu không còn cảm thấy lạnh nữa dù đang ở giữa trời tuyết. Nữ hoàng tuyết lại hôn Kay lần thứ hai. Lần này thì sao? Lần này thì Kay quên hẳn mọi thứ, mọi người thân yêu. Cậu bé hoàn toàn thuộc về nữ hoàng tuyết. Bà ấy nói sẽ không hôn thêm nữa, nếu không cậu sẽ chết vì lạnh. Thế rồi họ đi đâu? Nữ hoàng tuyết dắt Kay lên xe và họ bay vụt lên cao, bay qua những đám mây đen, qua rừng, qua biển, tới vương quốc băng giá của bà. Ôi, tội nghiệp Kay. Thế còn Gerda thì sao? Cô bé có biết chuyện gì xảy ra không? Ấy chắc bị ngã xuống sông và chết đuối rồi. Gerda thì buồn lắm, cô bé khóc rất nhiều. Nhưng Gerda không tin là Kay đã chết, phải không? Đúng vậy, cô bé tin rằng Kay còn sống và quyết tâm lên đường đi tìm cậu bạn thân của mình. Một cô bé nhỏ làm sao mà đi tìm được chứ? Mùa xuân đến, Gerda quyết định bắt đầu hành trình. Cô bé đi đến bờ sông nơi mọi người nghĩ Kay đã bị cuốn trôi. Cô bé làm gì ở đó? Cô bé mang theo đôi giày đỏ mới nhất của mình. Cô hỏi dòng sông xem có giữ Kay của cô không và nói sẽ tặng đôi giày đỏ này nếu dòng sông trả lại Kay. Dòng sông có trả lời không? Dòng sông im lặng. Gerda nghĩ mình chưa ném giày xuống nên cô ném đôi giày xuống nước. Nhưng những con sóng lại đẩy đôi giày vào bờ. Thế là sao nhỉ? Dòng sông không nhận quả có nghĩa là không giữ cây à? Gerda nghĩ vậy. Cô bé thấy một chiếc thuyền nhỏ gần đó, không có ai. Cô bé lên thuyền để cố ném đôi giày ra xa hơn nữa. Rồi sao nữa? Nhưng mà lúc cô bé đang loay hoay thì chiếc thuyền lại không được buộc dây cẩn thận. Thế là nó từ từ trôi ra giữa dòng sông. Ôi không, Gerda bị trôi đi à? Đúng thế. Cô bé hoảng sợ khóc nấc lên, nhưng con thuyền cứ thế trôi theo dòng nước, đưa cô bé đi xa dần khỏi thành phố. Thật là một khởi đầu gian nan. Cô bé trôi đến đâu vậy? Thuyền trôi mãi, cuối cùng dạt vào bờ gần một khu vườn anh đào rất đẹp. Giữa vườn có một ngôi nhà nhỏ xinh xắn với cửa sổ màu xanh đỏ. Có ai ở đó không? Có một bà lão chống gậy bước ra. Bà đội mũ rơm có vẽ những bông hoa rất đẹp. Bà thấy Gerda thì mừng lắm. Bà lão có tốt bụng không? Trông thì rất tốt bụng. Bà mời Gerda vào nhà, cho ăn anh đào. Nhưng thực ra, bà lão này là một phù thủy. Phù thủy á? Bà ấy có làm hại Gerda không? Bà ấy không có ý xấu đâu, nhưng bà sống một mình buồn quá, nên muốn giữ Gerda ở lại làm bạn cho vui. Bà ấy làm thế nào để giữ Gerda? Bà lấy một chiếc lược bằng vàng chải tóc cho Gerda. Chiếc lược này có phép thuật. Phép thuật gì vậy? Nó làm cho Gerda quên hết mọi chuyện buồn phiền, quên cả cậu bạn Kay nữa. Cô bé chỉ còn nhớ ngôi nhà và khu vườn xinh đẹp này thôi. Thế còn khu vườn thì sao? À, bà lão sợ rằng nếu Gerda nhìn thấy hoa hồng, cô bé sẽ nhớ lại Kay và khu vườn xưa kia. Thế là bà dùng gậy phép. Làm gì?
làm cho tất cả các bụi hoa hồng trong vườn lặn sâu xuống dưới lòng đất, biến mất không còn dấu vết. Gerda có ở lại đó mãi không? Cô bé sống vui vẻ trong khu vườn ấy một thời gian, ở đó mùa nào cũng là mùa hè, hoa nở quanh năm. Nhưng cô bé dần quên mất thời gian thực bên ngoài. Làm sao cô bé nhớ ra được cây? Một hôm, Gerda tình cờ nhìn lên chiếc mũ rơm của bà lão. Cô bé chợt nhìn thấy một bông hồng được vẽ rất đẹp trên mũ. À, bông hồng. Đúng vậy, hình ảnh bông hồng làm cô bé sực nhớ đến Khay, nhớ đến khu vườn trên mái nhà. Cô bé bật khóc nức nở. Nước mắt của Gerda. Nước mắt ấm áp của cô bé rơi xuống đất, đúng vào chỗ một bụi hồng từng bị bà lão phủ phép giấu đi. Thế là bụi hồng ấy từ từ mọc trở lại. Kỳ diệu quá. Bụi hồng có biết Khay ở đâu không? Gerda vội hỏi bụi hồng. Bụi hồng nói rằng chúng đã ở dưới lòng đất, nơi những người chết yên nghỉ, nhưng không hề thấy Khay ở đó. Vậy là Khay chưa chết? Đúng thế, Gerda mừng lắm. Cô bé đi hỏi các loài hoa khác trong vườn, như hoa huệ hổ, hoa bìm bìm, hoa tuyết điểm. Chúng có biết tin gì không? Không, các loài hoa chỉ mải me kể những câu chuyện mơ mộng của riêng chúng thôi, không giúp được gì cả. Vậy Gerda làm gì tiếp theo? Cô bé nhận ra rằng mình đã ở trong khu vườn này quá lâu rồi. Bên ngoài hàng rào, mùa hè đã qua và mùa thu đang đến. Mình đã lãng phí quá nhiều thời gian. Cô bé quyết định rời đi à? Cô bé vén các cành lá, mở được cánh cổng nhỏ của khu vườn và chạy ra ngoài. Ôi, thế giới bên ngoài thật khác lạ, lạnh lẽo và xám xịt. Đôi chân cô bé thì sao? Cô bé đi chân trần, đôi giày đỏ đã bị dòng sông giữ lại rồi. Đôi chân nhỏ bé phải bước đi trên con đường lạnh giá, đầy sỏi đá. Nhưng cô bé vẫn quyết tâm đi tìm cây. Hành trình lại tiếp tục gian nan rồi. Cô bé gặp ai tiếp theo? Gerda đi mãi, mệt lả và lạnh cóng. Cô bé ngồi nghỉ giữa một gốc cây thì có một con quạ đen lớn đậu xuống bên cạnh. Con quạ biết nói sao? Đúng thế, con quạ này thấy Gerda buồn bã một mình nên đến hỏi chuyện. Gerda kể hết câu chuyện của mình cho quạ nghe. Quạ có giúp được gì không? Nghe xong, quạ có vẻ nghĩ ngợi. Nó kể cho Gerda nghe một câu chuyện đang rất nổi tiếng ở vương quốc này. Chuyện gì vậy? Chuyện về một nàng công chúa rất thông minh. Nàng muốn lấy một người chồng biết ăn nói, đối đáp tự nhiên, chứ không phải người chỉ biết học thuộc lòng. Rồi sau nữa? Rất nhiều người đến cầu hôn, nhưng đều thất bại. Cho đến một ngày, có một cậu bé nghèo đi chân đất đến cung điện. Cậu bé đó trông thế nào? Quạ tả là cậu bé có mái tóc dài, đôi mắt sáng, ăn mặc giản dị, nhưng không hề rụt rè sợ hãi. Cậu nói chuyện với công chúa rất tự nhiên, thông minh. Cậu bé có cầu hôn công chúa không? À không, quạ nói cậu bé không đến để cầu hôn, mà chỉ muốn nghe sự thông thái của công chúa thôi. Nhưng công chúa lại rất thích cậu bé ấy và đã chọn cậu làm chồng. Nghe quạ tả, Gerda nghĩ gì? Gerda nghe tả tóc dài, mắt sáng, cô bé reo lên. Đó chắc chắn là cây rồi. Có phải cây thật không nhỉ? Gerda tin chắc là vậy. Cô bé năn nỉ con quạ giúp mình vào cung điện để gặp lại cây. Quạ có đồng ý không? Quạ hơi do dự vì vào cung trái phép là không đúng, nhưng nó có một cô đạn tình là quạ nuôi trong cung. Thế là hai con quạ bàn nhau giúp Gerda. Chúng giúp bằng cách nào? Đợi đến đêm, khi mọi người đã ngủ say, con quạ nhà dẫn Gerda và quạ rừng lèn vào cung điện qua một lối cầu thang bí mật dành cho gia nhân. Bên trong cung điện chắc lộng lẫy lắm. Đúng vậy, họ đi qua những căn phòng ngủ rất đẹp, có cả những giấc mơ tốt lành và xấu xa bay lượn nữa. Cuối cùng, họ đến phòng ngủ của hoàng tử và công chúa. Gerda có tìm thấy cây ở đó không? Trong phòng có hai chiếc giường hình hoa huệ, một trắng, một đỏ. Gerda hồi hộp vén tấm rèm của chiếc giường màu đỏ lên. Là cây phải không? Không phải rồi. Đó là một chàng hoàng tử trẻ tuổi, rất đẹp trai, nhưng không phải là cây. Gương mặt cậu ấy rất thanh tú. Ôi tội nghiệp Gerda, chắc cô bé thất vọng lắm. Gerda bật khóc, tiếng khóc làm hoàng tử và công chúa tỉnh giấc. Họ có tức giận không? Không hề, họ rất tốt bụng. Sau khi nghe Gerda kể lại toàn bộ câu chuyện đáng thương của mình và cả chuyện hai con quạ đã giúp đỡ, họ không hề trách phạt. Họ còn làm gì nữa? Họ còn khen ngợi hai con quạ và phong cho chúng chức vụ trong triều, được tự do đi lại và ăn đồ thừa trong bếp. Còn với Gerda, Họ giúp Gerda như thế nào? họ an ủi cô bé, cho cô bé quần áo ấm áp bằng lụa và nhung, cho ăn uống no đủ và chuẩn bị cho cô một cỗ xe ngựa lộng lẫy bằng vàng thật để tiếp tục hành trình. Wow, một cỗ xe bằng vàng. Đúng vậy, có cả người hầu và đầy đủ tiện nghi nữa. Hoàng tử và công chúa tiễn Gerda lên đường với lời chúc tốt đẹp nhất. Thế là Gerda lại có phương tiện tốt hơn để đi tìm Khay rồi. Cô bé cảm ơn hoàng tử, công chúa và cả hai bạn quạ tốt bụng rồi lên đường. Nhưng mà Lại có chuyện gì sao? cỗ xe ngựa bằng vàng óng ánh quá, lại đi qua một khu rừng tối tăm, nơi ẩn náu của một băng cướp. Ôi không, bị cướp chặn đường à? Đúng thế, bọn cướp nhìn thấy cỗ xe vàng là mắt sáng lên. Chúng xông ra chặn đường, giết hết người hầu và người đánh xe. Còn Gerda thì sao?
Gerda sợ hãi tột độ. Cô bé bị một bà cướp già, râu ria xồm xoàm lôi ra khỏi xe. Bà ta định bụng sẽ ăn thịt cô bé. Trời ơi, nguy hiểm quá. Nhưng đúng lúc đó, con gái của bà cướp già chạy tới. Đó là một cô bé trạc tuổi Gerda, nhưng trông rất khỏe mạnh, hoang dã và có phần ngang bướng. Cô bé cướp đó làm gì? Cô bé đòi mẹ phải cho mình Gerda để làm bạn chơi cùng. Cô bé thích đôi mắt buồn và bộ quần áo đẹp của Gerda. Mẹ cô bé dù dữ tợn nhưng lại rất chiều con gái nên đành đồng ý. Thì là Gerda thoát nạn trong gang tấc. Cô bé cướp kéo Gerda vào lâu đài đủ nát của bọn cướp. Cô bé khoe với Gerda bộ sưu tập thú cưng của mình. Thú cưng của cô bé cướp là gì vậy? Có rất nhiều chim bồ câu nhốt trong lồng và cả một chú tuần lộc to lớn bị xích tên là Ba. Cô bé cướp rất tự hào về chúng. Cô bé cướp đối xử với Gerda thế nào? Cô bé khá là thô bạo lúc đầu, rút cả dao găm ra dọa Gerda nữa. Nhưng thực ra cô bé chỉ muốn có bạn chơi cùng thôi. Cô bé chia sẻ giường cho Gerda ngủ và kể chuyện về cuộc sống của mình. Gerda có kể chuyện của mình không? Có chứ, Gerda kể lại hết hành trình đi tìm cây cho cô bé cướp nghe. Liệu ở đây có ai biết tin tức về cây không? Có đấy, khi Gerda đang kể chuyện thì lũ bồ câu rừng trong lồng ở trên cao bỗng gù lên. Chúng nói gì vậy? Chúng nói, hù, hù, chúng tôi đã thấy cậu bé cây. Cậu bé ngồi trên xe của nữ hoàng tuyết, bay qua khu rừng này, hướng về phương Bắc, về xứ Lapland. Thật sao? Có tin tức của cây rồi. Chú tuần lộc Ba đang bị buộc, cũng nghe thấy. Chủ nói thêm, đúng rồi, Lapland là nơi tuyết phủ quanh năm. Nữ hoàng tuyết chắc chắn ở đó. Hay quá. Cuối cùng cũng biết cây ở đâu rồi. Gerda mừng rỡ, cầu xin cô bé cướp thả mình ra để đi tìm cây. Cô bé cướp có đồng ý không? Nghe câu chuyện cảm động của Gerda và lời xác nhận của bồ câu, tuần lộc, cô bé cướp suy nghĩ một lúc. Dù vẻ ngoài cứng rắn, nhưng cô bé cũng có lòng trắc ẩn. Cô bé quyết định thế nào? Cô bé quyết định giúp Gerda. Đợi lúc bà mẹ cướp ngủ say, cô bé lấy chìa khóa, cởi trói cho chú tuần lộc Ba. Rồi sao nữa? Cô bé đỡ Gerda ngồi lên lưng tuần lộc, đưa cho Gerda 2 cái bánh mì, một miếng thịt lớn và cả đôi găng tay to sụ của mẹ mình nữa. Cô bé cướp tốt bụng quá. Nhưng cô bé giữ lại chiếc túi giữ ấm tay bằng lông thú của Gerda vì nó đẹp quá. Cô bé giận tuần lộc phải chạy thật nhanh, đưa Gerda đến thẳng cung điện nữ hoàng tuyết và phải chăm sóc Gerda cẩn thận. Thật là một sự giúp đỡ bất ngờ và quý giá. Đúng vậy. Gerda cảm ơn cô bé cướp và chào tạm biệt. Tuần lộc Ba mừng rỡ vì được tự do, liền phi như bay về phương Bắc, mang theo Gerda trên lưng. Hành trình về phương Bắc chắc lạnh lắm đấy. Lạnh kinh khủng. Họ đi qua những vùng đất hoang vu, băng giá. Cuối cùng, họ đến một túp lều nhỏ bé, ọp ẹp giữa đồng tuyết. Ai sống ở đó vậy? Đó là nhà của một bà lão người Lapland. Bà rất tốt bụng, cho Gerda và tuần lộc vào sưởi ấm, ăn uống. Bà lão có giúp được gì không? Bà lão nghe xong câu chuyện, nói rằng muốn đến chỗ nữ hoàng tuyết thì phải đi xa hơn nữa, đến xứ Phần Lan cơ. Chỗ đó cách đây hàng trăm dặm. Xa thế, làm sao để đi tiếp? Bà lão nói bà có quen một người phụ nữ Phần Lan rất thông thái sống ở đó. Bà lấy một miếng cá khô, viết vài chữ lên đó rồi đưa cho Gerda. Để làm gì vậy? Bà dặn Gerda phải đưa miếng cá này cho người phụ nữ Phần Lan. Bà ấy sẽ chỉ dẫn cặn kẽ hơn. Thế là họ lại lên đường. Gerda và tuần lộc lại tiếp tục hành trình mệt mỏi đến Phần Lan. Cuối cùng họ cũng tìm thấy nhà của người phụ nữ Phần Lan. Ngôi nhà đó trông thế nào? Đó là một túp lều rất thấp, không có cửa ra vào mà phải chui qua ống khói để vào. Bên trong thì nóng nực kinh khủng. Người phụ nữ Phần Lan trông ra sao? Bà ấy thấp bé, người nhăn nheo, ăn mặc thì xuề xòa. Bà đang đọc lời nhắn trên miếng cá khô mà bà lão Lapland gửi tới. Tuần lộc đã xin bà ấy giúp Gerda, phải không? Đúng rồi. Tuần lộc kể lại hết câu chuyện một lần nữa, rồi tha thiết xin bà lão ban cho Gerda sức mạnh của 12 người đàn ông để cô bé có thể chiến thắng nữ hoàng tuyết. Bà lão Phần Lan có đồng ý không? Bà lão im lặng suy nghĩ, rồi nói một điều rất quan trọng. Bà bảo rằng bà không thể cho Gerda sức mạnh nào lớn hơn sức mạnh mà cô bé đang có sẵn trong mình. Sức mạnh có sẵn ư? Là gì vậy? Bà giải thích, sức mạnh của cô bé nằm ở trái tim trong sáng và ngây thơ của nó. Chính sức mạnh đó đã giúp cô bé đi xa đến tận đây, được cả người lẫn vật yêu quý và giúp đỡ. À, ra là vậy. Sức mạnh của lòng tốt và sự ngây thơ. Chính xác. Bà còn nói rằng vấn đề không nằm ở Gerda mà là ở cây. Cậu bé bị mảnh gương làm cho mê muội nên mới thấy nữ hoàng tuyết và cung điện băng giá là tuyệt vời. Vậy phải làm sao? Phải lấy được mảnh gương ra khỏi mắt và tim của cây thì cậu bé mới trở lại bình thường được. Và chỉ có Gerda mới làm được điều đó thôi. Bà lão có chỉ đường cho Gerda không? Có. Bà bảo tuần lộc hãy đưa Gerda chạy thật nhanh đến rìa khu vườn của nữ hoàng tuyết, nơi có mấy bụi cây quả đỏ.
Đến đó thì thả Gerda xuống rồi quay về ngay, không được chậm trễ. Sao lại phải quay về ngay? Có lẽ bà biết đoạn đường cuối cùng Gerda phải tự mình đối mặt. Thế là Gerda lại phải đi một mình giữa băng tuyết sao? Đúng vậy. Tuần Lộc làm theo lời bà lão, đưa Gerda đến đúng nơi rồi hôn tạm biệt cô bé. Nước mắt Tuần Lộc chảy dài. Nó chạy thật nhanh quay trở lại. Gerda đơn độc quá. Cô bé phải làm gì bây giờ? Gerda đứng đó một mình, trần trần, tay không giữa mênh mông tuyết trắng. Gió lạnh buốt thổi tới, mang theo cả một đội quân bông tuyết kỳ dị. Đội quân bông tuyết? Đó là những bông tuyết sống, là lính gác của nữ hoàng tuyết. Chúng có đủ hình thù kỳ quái, đáng sợ, giống như nhím, rắn cuộn tròn, gấu con. Chúng lao về phía Gerda. Làm sao Gerda trúng lại được? Cô bé nhớ lại lời cầu nguyện buổi tối. Cô bé bắt đầu thành tâm đọc kinh. Điều gì xảy ra khi cô bé cầu nguyện? Một điều kỳ diệu đã xảy ra. Khi Gerda cầu nguyện, hơi thở của cô bé bay ra trong không khí lạnh giá và nó biến thành... Thành gì đấy? Biến thành những thiên thần nhỏ bé. Lúc đầu họ chỉ chạm đất, nhưng rồi lớn dần lên, đầu đội mũ sắt, tay cầm khiên và giáo sáng loáng. Các thiên thần giúp Gerda. Đúng vậy, họ dũng cảm xông vào đội quân bông tuyết, dùng giáo đâm tan nát chúng thành trăm nghìn mảnh. Họ đã dọn đường và còn sưởi ấm cả tay chân cho Gerda nữa. Tuyệt vời quá. Thế là Gerda có thể tiến vào cung điện rồi. Cô bé vững tin bước tiếp vào cung điện mênh mông của nữ hoàng tuyết. Cung điện đó trông như thế nào? Chắc là lạnh lắm. Lạnh lẽo và trống trải vô cùng. Nó được xây hoàn toàn bằng tuyết và băng, với hàng trăm gian phòng nối tiếp nhau. Ánh sáng duy nhất là từ Bắc Cực quang hắt vào, lúc tỏ lúc mờ. Có ai ở đó không? Hoàn toàn vắng lặng, không một tiếng động. Ở chính giữa cung điện có một hồ nước lớn bị đóng băng và nứt vỡ thành hàng nghìn mảnh. Nữ hoàng tuyết gọi đó là gương lý trí. Cây đâu rồi? Gerda có thấy cậu bé không? Có, cây đang ngồi ở chính giữa hồ băng đó. Người cậu bé gần như xanh ngắt, tím tái vì giá lạnh, nhưng cậu không hề cảm thấy gì cả. Cậu bé đang làm gì vậy? Cậu đang chăm chú dùng những mảnh băng sắc lạnh để xếp chữ. Nữ hoàng tuyết đã ra cho cậu một bài toán. Bài toán gì thế? Phải xếp các mảnh băng thành chữ vĩnh hằng. Nữ hoàng tuyết nói nếu xếp được chữ đó, cây sẽ được tự do, trở thành chủ của chính mình và được tặng một đôi giày trượt băng mới. Cây có xếp được không? Không thể nào xếp được, cậu cứ loay hoay mãi với những mảnh băng vô tri. Nữ hoàng tuyết đi đâu rồi? Bà ấy đã bay đến những vùng có núi lửa ấm áp để phủ tuyết trắng lên chúng. Kay ở lại cung điện một mình. Và đúng lúc đó, Gerda đến. Đúng vậy, Gerda bước vào không gian mênh mông lạnh lẽo đó và cô bé nhận ra Kay ngay lập tức dù cậu bé đã thay đổi nhiều. Cô bé làm gì? Gerda chạy ảo tới, vòng tay ôm lấy cổ Kay và gọi tên cậu tha thiết. Kay, Kay yêu quý, cuối cùng tớ đã tìm thấy cậu rồi. Kay có phản ứng gì không? Cô bé có nhận ra Gerda không? Lúc đầu, Kay vẫn ngồi im bất động, lạnh lùng và cứng đờ như băng. Mảnh gương trong tim và mắt đã làm cậu tê liệt cảm xúc. Ôi không, thế làm sao bây giờ? Gerda không bỏ cuộc. Cô bé bật khóc nức nở. Những giọt nước mắt nóng hổi của tình bạn, của yêu thương rơi xuống ngực Kay. Nước mắt nóng làm tan băng. Đúng thế, nước mắt ấm áp của Gerda thấm sâu vào trái tim băng giá của Kay, làm tan chảy khối băng và cuốn trôi cả mảnh gương quỷ quái kia đi. Thật kỳ diệu. Gerda nhìn Kay, rồi cô bé cất tiếng hát bài thánh ca về hoa hồng mà ngày xưa hai đứa vẫn thường hát với nhau dưới giàn hồng. Bài hát kỷ niệm của hai người. Nghe bài hát quen thuộc và cảm nhận hơi ấm từ Gerda, Kay bỗng bật khóc, nước mắt cậu tuôn rơi. Điều đó có nghĩa là gì? Khi Kay khóc, một mảnh gương nhỏ còn sót lại trong mắt cậu cũng theo nước mắt rơi ra ngoài. Vậy là Kay đã tỉnh lại rồi. Đúng thế, cậu bé nhìn rõ Gerda, nhận ra người bạn thân thiết của mình. Cậu vui mừng reo lên tên cô bé, ôm chầm lấy Gerda. Cả hai cùng khóc, cùng cười trong hạnh phúc. Kay hỏi gì Gerda vậy? Cậu hỏi mình đã ở đâu lâu thế này và tại sao ở đây lại lạnh lẽo trống trải như vậy. Cậu nhìn quanh, rùng mình vì cái lạnh thực sự. Thế còn chữ vĩnh hằng thì sao? Kay đã được tự do chưa? À, chính niềm vui đoàn tụ của hai đứa trẻ đã tạo ra một phép màu nữa. Khi Kay và Gerda đang vui mừng ôm nhau, những mảnh băng trên hồ bỗng tự nhiên nhảy múa. Chúng nhảy múa? Chúng tự xoay tròn rồi xếp lại thành đúng chữ vĩnh hằng mà nữ hoàng tuyết yêu cầu. Thế là Kay đã được tự do hoàn toàn. Hay quá, vậy là nhiệm vụ đã hoàn thành nhờ tình bạn của họ. Chính xác, giờ thì họ có thể về nhà rồi. Hành trình trở về chắc sẽ vui hơn nhiều nhỉ? Kay và Gerda, tay trong tay, vui vẻ dắt nhau ra khỏi cung điện băng giá. Gió lạnh đã ngừng thổi, mặt trời ấm áp chiếu rọi. Có ai chờ họ không? Có chứ, ra đến ngoài, họ thấy chú tuần lộc ba đang đợi sẵn. Bên cạnh chú còn có một cô tuần lộc cái nữa, chắc là bạn mới của chú. Chúng đưa họ về à? Đúng rồi,
Hai chú tuần lộc mang sữa ấm đến cho Kay và Gerda uống, rồi đưa họ lên lưng đi về phương Nam. Đầu tiên, họ ghé thăm bà lão Phần Lan. Bà lão nói gì? Bà sưởi ấm và chỉ đường cho họ đến nhà bà lão Lapland. Bà lão Lapland thì tốt bụng may cho cả hai bộ quần áo mới ấm áp và chuẩn bị xe trượt mới. Trên đường về, họ còn gặp lại ai nữa không? Có một cuộc gặp gỡ thú vị lắm. Khi đi qua khu rừng cũ, họ bất ngờ gặp lại cô bé cướp. Thật á? Cô bé cướp đang làm gì ở đó? Cô bé đang cưỡi ngựa đi ngao du một mình. Có vẻ chán ở nhà rồi. Cô bé nhận ra Gerda và Tuần Lộc ngay. Cuộc gặp gỡ diễn ra thế nào? Vui lắm. Cô bé cướp kể cho họ nghe tin tức về hoàng tử và công chúa. Họ đang đi du lịch nước ngoài. Và cả tin buồn là con quạ rừng đã chết rồi. Còn con quạ nhà thì đang để tang. Cuối cùng cô bé cướp bắt tay chào tạm biệt và chúc họ may mắn trên đường về nhà. Mỗi người đều có hành trình của riêng mình nhỉ? Đúng vậy. Kay và Gerda tiếp tục đi về phía nam. Cuối cùng, họ cũng nhìn thấy những tháp chuông quen thuộc của thành phố quê nhà. Về đến nhà rồi. Họ vui mừng chạy về căn gác xưa. Mọi thứ vẫn như cũ, cầu thang, căn phòng. Nhưng có một điều khác lạ. Khác lạ gì vậy? Khi bước qua khung cửa thấp, cả Kay và Gerda đều nhận ra mình đã lớn rồi. Họ không còn là trẻ con nữa, mà đã thành một chàng trai và một thiếu nữ. Hành trình dài đã làm họ trưởng thành, đúng thế. Nhưng khi họ ngồi xuống chiếc ghế nhỏ ngày xưa, nhìn ra ngoài cửa sổ, những đóa hoa hồng vẫn nở rực rỡ trên máng xối. Ánh nắng mùa hè ấm áp chan hòa. Và bà ngoại thì sao? Bà ngoại vẫn ngồi đó, dưới ánh nắng mặt trời, đang đọc kinh thánh. Khi thấy hai đứa cháu trở về, bà vui mừng đọc to một câu: nếu các con không trở nên giống như trẻ nhỏ, các con sẽ không bao giờ được vào nước thiên đàng. Một câu nói thật ý nghĩa. Nhìn nhau, mỉm cười. Họ đã hiểu ý nghĩa của bài thánh ca xưa. Họ ngồi đó, tay trong tay, đã lớn khôn về vóc dáng, nhưng trái tim thì vẫn còn vẹn nguyên sự trong sáng, ấm áp của trẻ thơ, giữa mùa hè rực rỡ. Chà, câu chuyện Nữ Hoàng Tuyết thật là một hành trình dài và đầy thử thách, nhưng cũng thật cảm động phải không các bạn nhỏ? Đúng vậy. Tình bạn và lòng dũng cảm, sự kiên trì của cô bé Gerda thật đáng khâm phục. Nó cho chúng ta thấy rằng tình yêu thương ấm áp có sức mạnh phi thường, có thể làm tan chảy cả những trái tim lạnh giá nhất. Chính xác. Và cả sự kiên trì nữa. Dù khó khăn đến mấy, Gerda cũng không bỏ cuộc. Vậy, có một câu hỏi nhỏ cho các bạn nhỏ đang nghe này. Điều gì trong câu chuyện làm các bạn nhớ nhất về sức mạnh của sự tốt bụng và tình bạn nhỉ? Có lẽ là hình ảnh Gerda vượt qua bao nhiêu là thử thách, gặp gỡ bao nhiêu người, cả tốt cả xấu. Nhưng chính lòng tốt và sự chân thành đã giúp cô bé đi đến cuối cùng, phải không? Đúng vậy đó. Ngay cả khi mọi thứ có vẻ khó khăn và lạnh lẽo như mùa đông hay cung điện băng giá, thì lòng tốt và sự quan tâm ấm áp có thể tạo ra sự khác biệt lớn lao. Hành trình của Gerda như một lời nhắc nhở vậy. Buổi khám phá câu chuyện cổ tích Nữ Hoàng Tuyết của chúng ta hôm nay đến đây là hết rồi. Cảm ơn các bạn nhỏ đã chú ý lắng nghe nhé. Mong rằng các bạn đã có những giây phút thú vị cùng Kay và Gerda. Tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện hấp dẫn khác nhé. Tạm biệt.